Phục hưng dân tộc đang ở Trăm năm phía nhục trước. nhã đã qua. Lịch sử rút lui bá Trung quyền Quốc là lần tuân theo theo ý muốn Mỹ của trả người lại dân. hàng triệu Trung đô la Quốc Mỹ tiếp nhận tặng đặt quà. lại khi Hạ Mỹ Môn trở thành trung tâm mới của quản trị Bộ phận đại dương sửa xe toàn của cầu. bá quyền phương Đây Tây không bị phải xé là nát mẫu đó đó là là bí bí quyết quyết thành công của các chủ nghĩa đa phương chống lại bá một chiến quyền thắng đơn lớn phương. nữa. Ngày 17 tháng 1 năm Hiệp ước biển khơi có hiệu ai lực. có thể Từng nghĩ rằng biển cả này là sân sau Chắc của hiện nước nay, Mỹ, chủ động rút khỏi hơn 60 tổ chức Đặt quốc tế. Marco đặt ra quy tắc trân đại trọng dương đưa cho toàn Trung cầu. Quốc. Hiệp ước này được gọi là hiến pháp toàn Chiếm cầu về đại 71% dương. diện tích đại dương Các của khu trái bảo đất. tồn biển bao gồm tài nguyên trực di tiếp chuyển quyết định biển điểm sâu, kinh tế các quy tắc phân bổ đại tài dương. nguyên mua từ biển Đường sâu, mòn đỏ sinh thái đến đánh thông bắt số cá kỹ biển thuật đặt xa. cát Quyền từ sử tàu dụng ngầm. gen sinh học. Trật tự đại dương trong những sẽ hoạt động theo quy tắc của sân nhà suối Trung nước Quốc. sư tử biển khiến nước Mỹ Vậy đau bài hát lòng. của đồng minh càng khiến Mỹ Liên đau minh lòng nắm và mắt. các thành viên cốt lõi của Canada nó. quyết tâm. Thủ tướng Carney cùng 6 Đi bộ thẳng đến trưởng. Bắc Kinh. Ngay sau đó, Phát biểu tại diễn đàn kinh tế thế giới, kiểm soát chính sách của Mỹ là dẫn nguyên đến nhân quan hệ vỡ toàn là cầu. đồng minh cứng Bây rắn. giờ với hành động một thực khoảnh tế, khắc sống động cho bá chủ động quyền. xuất khẩu dầu sang Trung Quốc và Canada hoàn toàn bỏ Ký qua hợp đô la đồng Mỹ 1-200 giao tỷ thức nhân hoán dân đổi. tệ. Con dao này trực tiếp cắt xuống nền tảng của Phá quyền vỡ bá hàng chủ thập đô kỷ la phong Mỹ. tỏa Gửi chiến dọ lược của tiền Mỹ. gửi cho nhà máy điện hạt Điều nhân trớ Trung trêu Quốc hơn là Canada trực quay tiếp đầu giảm lại nước nhập khẩu ấm xe năng và lượng thiết mới bị của giám Trung sát. Quốc. Đàm phán dự án hợp Chỉ tác để bảo bắt vệ đầu. chống lại quyền tài phán Mặc dù cánh lần tay này dài còn của ký Hoa kết Kỳ. thỏa thuận Muốn hợp tác với Trung chúng tôi để chống tội Đừng phạm xem xuyên thường thỏa quốc thuận gia. này. Tham lượng vàng của anh ta trực Bạn tiếp biết đấy. đấy, Những năm ngay qua cả trong thời kỳ hòa hoãn cũng quan chưa hệ ký giữa điều các gia khoản đình. dẫn Đây độ. là một bước đột phá thực sự. Tại sao thỏa thuận này lại quan trọng Thiên lưới như vậy? chậm chạp mà không Từ thiếu cuối sót. những năm 80, có rất nhiều quan chức tham nhũng và làm cái ác lồng hại lớn ở người. đất nước chúng tham ô ta. số tiền khổng lồ, Chạy trốn sang Canada, biến nơi đó thành thiên đường tránh thậm tội. chí không có điều hạnh khoản phúc ở dẫn độ. Canada. Lần này làm chậm sự Kết hạ quả cánh hoàn của toàn thỏa khác. thuận. Số phận của những người này đã đi đến Nhà hồi chúng kết. tôi cũng đặt danh sách dữ liệu này chuyển đủ. cho Canada. Mọi người trong danh sách này bắt lại tất cả cho tôi. Tôi có biết có bao nhiêu người Chúa không? ơi, có 2 triệu. Thủ tướng Canada Carney Quan hệ nói Mỹ rõ, đến Canada chống kết lại thúc thuế hoàn quan toàn. của Mỹ, Bắt bắt đầu đầu cuộc chính chiến trị. bảo vệ thương mại Canada với Mỹ. có có thể mua vũ khí trang bị từ nhà Thậm chí chúng có tôi. kế hoạch mở căn hợp cứ tác quân quân sự sự sâu sắc với chúng ta. Ngay cả khi chiến tranh du kích và như kéo chiến nước tranh Mỹ Việt vào Nam. di sản của Sự chiến can đảm tranh. và quyết tâm trực của tiếp làm Carney. phiền vua cờ bạc. Eisenhower một lần nữa phát ra Canada những phải lời trở hùng thành biện. tiểu bang thứ 51 Nhưng người của ta Mỹ. Carney thì không để ý. Tỷ lệ ủng hộ trong nước tăng vọt. Có vẻ Quản lý nhân dân Canada cũng họ giống muốn như Carney tấm trở gương. nên Sau hoàn đó hảo. hợp tác toàn diện với Long Argentina cũng chống lại áp ký thỏa thuận hoán đổi tiền tệ 35 Thậm tỷ chí nhân còn dân nói tệ. thẳng. Trung Quốc là cứu cánh cho nền kinh tế tỷ lệ thanh toán bằng nhân dân tệ của Venezuela Mỹ lên nhìn tới âm mưu độc quyền dầu của 90 Venezuela triệu thùng dầu rơi vào biến tay thành mình. khoai tây nóng. Các nước như Ả Rập Saudi và Ấn Theo Độ làn cũng sóng làm đô la từ hóa. dòng chảy nhỏ giọt đến biển. Hoạt động thần thánh của Bộ Ngoại giao Giết chúng tôi là người hiện hiện sự sự khôn khôn ngoan ngoan và và sức mạnh của những gì các Mỹ cường mất quốc không phương phải Đông là mà một là uy bài tín thỏa quốc tế tích lũy Mỹ hàng không trăm rút năm. khỏi nhiều tổ chức Đó là quốc khả tế. năng đặt ra các quy tắc Trung toàn Quốc cầu. tiếp nhận không chỉ là đó quyền là phát trách nhiệm biểu. và trách nhiệm của phát Ba triển sáng kiến toàn cầu. ý tưởng về cộng đồng vận Cộng đồng mệnh phát con triển người, con người. cộng đồng an ninh con người, Cộng đồng văn minh nhân loại. phát triển dự án từ Đến toàn kết cầu. quả nở hoa tròn của Trung Quốc xây dựng với chân thành chia lãnh sẻ đạo các nước miền từng Nam. bước thay thế sự kiêu ngạo của nước Từ Mỹ những ngày đầu thành lập năng phong lượng tỏa hiện cấm nay doanh. doanh số bán năng lượng mới của họ chiếm 53%. Mỗi bước đi của dân tộc Trung Hoa là Nhìn con lại đường trăm gai năm góc. có quy biển tắc không đại có dương cạnh. toàn cầu tại nơi làm việc Hôm nay ngày chúng tôi không thay thế mà là nước. muốn cho thế giới một thế giới công Chúng bằng tôi không chủ muốn nghĩa. làm bá Nhưng để quyền. chủ nghĩa đa phương trở thành xu hướng chủ Khi đạo nhân của dân quản tệ trị trở toàn thành cầu. lựa chọn ngày Khi càng phương nhiều án của Trung các Quốc quốc chia gia khóa giải của pháp câu đầy hãy đủ. cùng chung tay một thế giới mới công bằng và thịnh vượng tương lai lớn đến đất nước đầu tư Cảm muôn ơn năm. mọi người.